Cảm ơn nhãn hàng từ Glenlivet đã đồng hành cùng Have a Sip. Đừng để những định kiến hay chuẩn mực xã hội làm ta quên đi chính mình là phiên bản độc nhất. Cũng như The Glenlivet, dám phá vỡ cách thưởng thức whisky truyền thống để dám riêng bản Mix and Match Highball cocktail đầy sáng tạo, độc đáo. Xin chào mừng mọi người đến với Have a Sip uống gì không. Đây cũng là một cái chương trình mà nếu các bạn đã theo dõi thì chúng ta đã đi đến 50 mấy tập rồi. Nhưng mỗi lần vẫn là một cái điều mới mẻ. Cái điều mới mẻ nhất trong cái thời gian gần đây chính là chúng ta có một cái set rất là mới. Đây là văn phòng mới của Vietcetera. Thì mình cũng có một người bạn đồng hành mới xuyên suốt trong season này của chương trình. Và một cái điều luôn mới, đấy là khách mời. Xin chào mừng Huy My, hay là tên thật là Thành, đến với Have a Sip uống gì không. Chào chị, chào tất cả khán giả đang xem Have a Sip. Em đây. Để giới thiệu về Huy My thì có mấy nghề. Nghề đầu tiên mà mọi người biết đến là vlogger, một trong những vlogger gần như đầu tiên của Việt Nam, đúng không? Vâng. Đầu tiên hay chắc là hay một thứ trong mấy? số những người đầu tiên. Em không nghĩ là YouTuber đầu tiên, nhưng mà trong thế hệ vlogger thì chắc là trong cái nhóm 4 người đấy là em không biết em xếp thứ mấy. Ok. Là vào 10 năm trước. 10 năm trước rồi. 9 năm. 9 năm. Em nhớ là tầm khoảng 2012 là lúc mà bắt đầu trào lưu vlog, các thứ nó nổi hơn. Sau đó thì Huy My trở thành diễn viên, đúng không? Và một cái thông tin mà nếu mà theo dõi Huy My bạn cũng sẽ biết là bạn ấy học mỹ thuật. Có anh gọi là họa sĩ không? Là đúng ra thì em học thì sau này sẽ trở thành họa sĩ. Nhưng em có gọi em bây giờ là họa sĩ được không? Chị thấy em bán được tranh rồi này. Mới gần đây 2 bức. Em thì thực ra khi mà hồi mà em mới bắt đầu đi học thì em cũng không hẳn là nghĩ mình là họa sĩ đâu. Tại vì gia đình em đã có bố em là họa sĩ rồi. Em chưa bao giờ thực sự là có cái ước mơ. Lúc mà trẻ hơn ấy, em không có cái ước mơ là kiểu trở thành một người họa sĩ. Mà lúc mà em đi học thì em còn muốn học về hoạt hình cơ. Là trước khi vào trường mỹ thuật thì em lại muốn là vào trường phim. Nhưng mà sau đấy thì vẫn vào trường mỹ thuật. Và ban đầu thì em muốn làm hoạt hình, muốn làm kiểu như illustrator, kiểu vẽ như kiểu truyện tranh với cả hoạt hình ấy. Nhưng mà về sau thì sau khi mà em học thử những cái lớp ban đầu người ta cho chọn năm nhất thì em lại cảm thấy là thực ra là mình thích hội họa truyền thống hơn. Rồi, một người làm được rất là cả về, và gần đây có một cái vai trò cũng rất là mới nữa. Nếu mà hôm nay thì đúng là have to sip, bởi vì là có have a sip là một cái phiên bản gọi là nguyên bản của Thùy Minh, nhưng mà chúng ta gần đây cũng có have a sip after hours, là một cái phiên bản mà sẽ chill hơn, sẽ bia bọt hơn. Thùy Minh hay nói chill như vậy. Rồi, như thường lệ thì cái câu hỏi đầu tiên thì mình hay hỏi trong chương trình Have a Sip á, và nó thay đổi một chút cho đến cái season này. Đấy là món đồ uống đầu tiên trong ngày khi thức dậy của bạn là gì? Nước lọc. Em luôn luôn có một cái chai nước để đầu giường. Trước khi đi ngủ em uống cốc, sáng dậy em uống cốc. Và bạn có phải là tuyếp là phải uống cà phê buổi sáng không? Em không uống được cà phê. Em không biết uống cà phê, tại vì em uống cà phê vào sẽ bị người giật rồi mồ hôi rất nhiều chỗ. Rồi, thế thì cái đồ uống cuối cùng trong ngày là gì? Đồ uống cuối cùng trong ngày thì em vừa nói đấy, là trước khi đi ngủ em sẽ uống cốc nước lọc. Nhưng mà trước đấy thì chắc sẽ là bia. Tức là đồ uống có cồn, đúng không? Vâng. Rồi, chúng ta sẽ thấy cái mẫu số chung sớm thôi, thì mình không cần phải hỏi câu này nữa. Hầu hết các thanh niên gốc Hà Nội lên chương trình Have a Sip thì luôn uống nước lọc trước, sau đó thì đi ngủ cũng uống nước lọc. Đấy là thói quen của nhiều người. Em hoặc thói quen của nhiều người đến một độ tuổi. Khi mà chúng ta thì cái này mình cũng hơi tự kết luận thôi. Đấy là đến một lúc mà người ta trải nhiều sự đời hơn, đếm nhiều các cái vị cuộc đời, thì người ta chỉ cần nước lọc thôi. Tại vì mình biết
đến cái việc là uống nước thì giúp mình chăm sóc cơ thể tốt nhất, đúng không? Vâng, nhất là khi mà mình đã ban ngày mình đã làm rất là nhiều điều mà kiểu hại cơ thể hay là không chăm sóc rồi, thì em nghĩ đấy là cái kiểu ít nhất mình có thể làm để tốt hơn. Có nhiều người bình luận về ngoại hình của bạn khi mà bạn quay trở lại và làm vlog lại cái đợt này không? Cũng có, em thấy cũng tầm khoảng 90 mấy %. Và có nói về cân nặng thì cái đấy là điều mà em cũng biết trước. Nhưng mà thực ra thì em có thể đảm bảo mọi người là khi mà ở ngoài kiểu nhìn thì nó cũng không đến nỗi kiểu đều theo lều như thế. Nhưng mà khi mà lên hình thì thường là máy quay nó sẽ cộng thêm rất là nhiều cân, khoảng độ 5 cân. Thì đợt vừa rồi thì em cũng bớt được khoảng độ 3 cân. Nhưng đến lúc vào lại Sài Gòn này em lại hơi bị ăn uống hơi thoải mái một tí. Thế mình hỏi câu này bởi vì là những người như Huy My, khi mà bạn bắt đầu một cái vlog ở cái thời điểm mà rất là ít người làm thì bạn xây dựng một cái hình ảnh, đúng không? Một cái hình tượng nữa. Đâm ra là thường các cái comment thì mình đọc ở dưới những cái video mới nhất cũng vậy, là ôi em đã theo dõi anh từ cái thời đó, nên cái việc là so sánh thì sẽ rất là đương nhiên. Nhưng mà thì mình sẽ đến với một cái talk show rất là đặc biệt hôm nay. Câu hỏi mà Huy My hay bị hỏi nhất là? Câu hỏi mà em hay bị hỏi nhất đấy ạ? Một trong những câu em hay được hỏi nhất thì đấy là tại sao lại anh là Thành nhưng mà tên là Huy My. Nickname tên là Huy. Thì cái đấy thì em đã từng giải thích rồi ở trong một cái vlog 5 điều bạn chưa biết về tôi. Đúng rồi, 5 điều bạn có thể bạn chưa biết về mình ở trên kênh YouTube Huy My Production. Tóm lại thì Thành một ngày đẹp trời mở một kênh YouTube, đặt tên theo bạn của mình tên là Huy. Huy thì có một bộ phận trên cơ thể giống quả me cho nên là gọi là Huy me. Thế nhưng mà sau đó thì Thành cũng thấy đây là một cái kênh cũng gắn với hình ảnh của mình, đúng không? Thực ra là nó là như này, tại vì là cái thời điểm mà em mới bắt đầu làm YouTube ấy, thì những cái người mà làm sau một chút ấy thì hay bị nói là bắt chước hay là hay bị kêu là đú theo cái trend đấy. Nhưng mà thực ra em là một người đã thích làm video từ rất lâu rồi, và cái channel đấy là em lập ra rất là lâu. Thì em nghĩ là em sẽ dùng một cái channel mà có từ trước rồi. Thì đấy là cái lý do ban đầu em dùng cái channel đấy. Nhưng mà khi làm những cái video đầu tiên thì em vẫn giới thiệu là mình là Thành. Nhưng mà gần như là cái tên đấy mọi người quen với nó. Và sau em cũng thấy là nó là một cái tên mà kiểu nghe nó cũng dễ nhớ ấy. Em cảm giác nếu mà đặt là kiểu Thành Phạm Vlog hay là gì đấy thì mọi người sẽ không cảm thấy dễ nhớ bằng. Và cái mối quan hệ của Thành và bạn Huy này thì có thân không? Hồi đấy có thân không? Bọn em thì rất là thân. Hồi đấy là hay cùng sở thích là chơi những cái game giải đố cùng nhau ấy. Thì sẽ cùng chơi một trò, xong rồi hai đứa sẽ cùng chơi. Và thường thì Huy sẽ là đứa thông minh hơn cho nên là sẽ hay đi trước được em một chapter tầm đấy. Rồi, thế câu hỏi mà bạn ghét trả lời nhất là? Câu hỏi ghét trả lời nhất à? Bao nhiêu cân? Thực ra em không nghĩ là mình có câu hỏi nào mà mình quá ngại trả lời. Cân nặng thì hôm qua em vừa cân là 70. Ở nhà thì các bạn đang theo dõi chương trình này cộng thêm 5 cân nữa là 75. Khi mà nhìn trên màn hình này thì là 75. Chứ ở ngoài rất là đẹp các bạn ạ, rất là chuẩn luôn. Nhưng mà sau cái tập đầu mà em quay Have a Sip phiên bản After Hours thì khi mà em xem cái tập đầu tiên này em hơi sốc. Thực ra thì câu chuyện cái này bản thân Huy My cũng là người hiểu được khi mà mình nhìn cái góc máy quay, đúng không? Cái việc đến đây đầu tiên đó mọi người là Huy My yêu cầu đặt cái máy quay nó cao lên. Tại vì thì mình cũng vậy, mình rất là sợ những cái góc mà ngang, tại vì mình có cái nọng ở đây. Đấy, nên là mình luôn hơi phải có những cái trick là mình hơi phải nhìn thẳng máy quay. Thỉnh thoảng hôm nọ có bạn bảo là chứ tại sao chị cứ lâu lâu chị liếc ra máy quay một cái nhỉ? Là để mình nhắc. Một là bởi vì là mình muốn trò chuyện với khán giả. Mình không muốn là nó là một cái cuộc trò chuyện lạc lõng chỉ có hai người host và khách. Mình muốn thỉnh thoảng đá mắt ra các bạn để thấy rằng là chúng ta
đang ở cùng với nhau. Nhưng cũng một phần để mình nhắc cho bản thân mình là cái góc mặt nó nhìn thẳng thì nó sẽ trông nó thon thả hơn. Lúc mà chị nói với em là thỉnh thoảng nhìn vào máy để các bạn khán giả biết được là mình cũng đang ở trong câu chuyện, nhưng thực ra là chỉ vì cái nọng của chị thôi. Tại vì đấy là một trong điều đầu tiên chị dạy em khi mà em bước vào làm host của cái kia. Nhưng mà chị không nghĩ là nó cho mỗi cái nọng của chị mà cho cả cái nọng của em nữa. Rồi, không có câu trả lời nào mà là sợ trả lời hết. Thế cái câu trả lời nào hay cái câu hỏi nào mà khó trả lời nhất? Câu hỏi khó trả lời nhất ạ? Tại sao câu này khó thế? Chính là câu này. Đây chính là câu này luôn. Tại vì là em hầu như em không nghĩ là em ngại trả lời câu gì đâu. Còn nếu mà nó có xuất hiện trong cả cái buổi nói chuyện này thì lúc đấy em sẽ biết, em sẽ nói. Không, cái điều đấy thì mình cũng nhận thấy khi mà kể cả xem lại hay xem những cái bản mới nhất. Một cái phần mà khiến cho Vimy thì mình tin là lấy được cái tình cảm của mọi người ấy, là bạn có một cái độ, thì mình rất thích cái từ này, từ trong veo, thích cái độ trong veo của một ai đấy. Tức là họ giống như họ không có cái gì phải giấu, những cái gì mà nó khó khăn hay là nó chưa nói được thì nó là cái ở trước mắt trong tương lai chứ không phải bây giờ, đúng không? Rồi. Mình sẽ lại đi đúng, thì mình có hay gọi trêu cái này là một cái talk show rất là đặc biệt, bởi vì là Vimy dùng đúng cái tên rất là đặc biệt này cho cái video mà bạn phỏng vấn bố bạn. Nên thì mình cũng lấy luôn mấy câu hỏi mà bạn dùng để phỏng vấn bố bạn để hỏi bạn. Cái cát xê đầu tiên của bạn nhận được? Cát xê đầu tiên em nhận được trong tất cả? Trong hành trình. Em nhớ là hồi đấy là lúc mà em mới bắt đầu làm YouTube thì tiền đầu tiên em nhận được là từ YouTube. Thì lúc đấy nó chỉ khoảng độ vài trăm đô, cũng không có gì quá nhiều cả. Nhưng mà cái thực sự là cát xê ấy thì là hồi đấy em mới vào Sài Gòn quay một cái quảng cáo cho Canon, máy ảnh Canon. Thì nó là một cái music video và em đóng trong cái video đấy. Và hình như cũng đóng mấy cái music video chung tất cả. Chung cả đấy là bài hát của anh Trúc Nhân. Nhưng mà sau đó thì Vimy có đóng trong video của Tiền Cookie chung với lại Tiền Cookie này, rồi anh Just T này. Cũng đóng nhiều đúng không? Just T không có lương. Rồi, thế thì đến cái vai diễn trên màn ảnh rộng. Vâng. Cái phim của anh Hàm Trần, Siêu Trộm. Lúc đó cát xê bạn bao nhiêu? Lúc đấy cát xê của em thực sự không cao. Tại vì đấy là cái phim đầu tiên. Và lúc đấy là em xác định trong đầu là thực ra là em rất là muốn có cơ hội được đóng phim. Và không nghĩ là cái cơ hội nó đến một cách sớm như thế. Và nó lại là một cái vai rất là hay. Lúc đấy trong đầu em nghĩ là nếu mà cái phim này mà em không được xu nào em vẫn đóng. Không được một đồng nào em vẫn sẽ quyết tâm làm. Tại vì cái lúc mà casting lần đầu tiên em gặp anh Hàm xong ấy, thì em cảm giác là anh cũng có thiện cảm với mình. Thì em mới về chờ, nhưng mà khoảng độ 1-2 tuần không thấy anh ấy nhắn gì cả. Em cứ mỗi ngày cứ kiểu chết dần ấy, kiểu chờ đợi mãi không được. Thế là em mới quyết định là nhắn cho anh một cái tin nhắn dài như này, viết là em thiếu kinh nghiệm, là em không, nhưng mà em rất là yêu phim và em muốn cái cơ hội này, nếu mà kiểu trao cho em thì em sẽ cố hết sức. Nhưng cũng không rap. Thế à? Thấy xin luôn. Thế thôi em xác định là chắc là cơ hội này không dành cho mình. Nhưng mà hóa ra là anh Hàm quên. Khoảng độ 1 tuần sau anh ấy nhắn lại, anh bảo là thế trợ lý của anh ấy chưa nhắn em gì cả. Bảo chưa. Thì anh ấy nói là Su Boy từ Mỹ về Việt Nam muốn thử lại lần 2. Thế là em lại bay vào Sài Gòn lần 2. Casting xong lần đấy thì mọi người bảo là lên gác ăn trưa với họp, em thích thì lên cùng. Thì em lên cùng thì em ký hợp đồng trên đấy luôn. Thế à? Em không biết đấy, nó diễn ra như thế. Cái sự kiện vừa rồi cũng cho thấy em là người nếu em thích cái gì em có vẻ theo đuổi dữ dội ấy, nhỉ? Vâng, nhưng mà em thì cảm thấy là hầu như là thế. Tức là những cái mà em làm từ trước đến giờ, kể cả YouTube này hay là phim này hay là bây giờ làm podcast host ấy, thì là đều có một thời gian rất là dài em cũng tự theo dõi những cái đấy.
Tức là mình cũng có sở thích và mình theo dõi rất là lâu, chỉ là mình không biết là lúc nào là cái cơ hội để mình làm được thôi. Và luôn luôn may mắn là có những người như kiểu là biết được điều đấy và tự trao cho cơ hội, ví dụ như anh Hàm với em này, hay là cơ hội đầu tiên, hay là như chị với cả podcast này. Ok, thế thì còn cái bức tranh vừa rồi em bán thì được bao nhiêu tiền? Mặc dù chị biết em kể rất dài để em đỡ phải trả lời cái cát-xê nhưng mà bức tranh vừa rồi, bức tranh đầu tiên đây là một câu hỏi khó trả lời đây. Tại vì là em không biết là khi mà trả lời ra thì liệu nó có hay không. Nhưng mà nó cũng là một con số khá đáng tự hào so với một bức tranh đầu tiên. Ok, không kể thì thôi. Nhưng mà chị biết là ví dụ bức tranh của bố em là 42.000 đồng, tính ra là gần 3 chỉ vàng đúng không? Em có tầm cỡ đấy của bố em không? Một chỉ vàng bây giờ bao tiền ạ? 5,7 triệu. 5,7 triệu. Em hơi kém toán để em chia 100. 100 triệu chia cho 5,7 à? Gần khoảng 20 chỉ vàng. Ok. Rồi. Thế theo em nỗi khổ của những cái công việc em đã làm là gì? Nỗi khổ của những công việc em đã làm thì... Hồi làm vlog thì thậm chí là kể cả cái vlog bây giờ em vẫn đang làm, chị biết là em làm nó rất là khác so với cái thời đầu tiên đúng không? Thế nhưng mà cái nỗi khổ lớn nhất của cái người làm vlog là gì? Em nghĩ là em không nói được cho tất cả những bạn YouTuber khác, nhưng mà với bản thân em thì nỗi khổ là phần nghĩ ý tưởng một cách liên tục. Tức là đôi khi mình có thể có những ý tưởng rất là hay và nó đến một cách rất tự nhiên, mình không cần phải ép nó ra, nhưng mà đôi khi thì nó không đến một cách thường xuyên như thế. Về cái thứ hai là khi mà mình đã nghỉ lâu, mình có một cái quãng thời gian mình lâu quá mình không làm ấy, thì khi quay lại mình sẽ có một cái gọi là tự kỳ vọng bản thân, hoặc là mình sợ cái phản ứng ấy. Tức là mình trước thì mình làm, mình rất là quen với cái việc là mình nhận được những cái phản ứng kể cả tích cực hay tiêu cực, nhưng mà một thời gian dài mình không làm thì mình sẽ bị có thể là ban đầu mình hơi ngại cái phản ứng đầu tiên đấy, nhưng mà sau khi mà mình đã làm được cái video đầu tiên rồi thì nó lại bình thường. Nhưng vượt qua được cái lúc ban đầu đấy là đối với em khó nhất. Thực ra mình hay nói đến cái gọi là cái đà ấy, đúng không? Tức là cái momentum, tức là khi mình làm cái gì liên tục á, nó giống như là khi mình đạp xe, những cái vòng quay đầu tiên mình nó rất là mệt, nhưng mà nó đã thành một cái đà rồi, mình sẽ đi được, di chuyển liên tục. Còn cái này nó giống như lại phải đạp xe lại từ đầu, lại phải đẩy lại từ đầu. Thì mình nghĩ cái đấy cũng là một cái mà có thể coi là nỗi khổ của nhiều ngành. Tất cả những cái gì mà nó đòi hỏi cái sự liên tục, nó đòi hỏi một cái sự bền, thì nó đều khiến chúng ta e ngại mỗi lần phải bắt đầu lại từ đầu. Thế còn trong nghề diễn viên thì sao? Khổ nhất của cái nghề đấy là gì? Nghề diễn viên thì em thấy là nó có rất là nhiều thứ khổ nhưng mà không phải ai cũng thấy. Ví dụ như khi mà mình... Đầu tiên là cái mà làm em bất ngờ nhất ấy, khi mà em lần đầu tiên đóng phim là thực ra nghề này đòi hỏi thể lực rất là nhiều. Mình cứ nghĩ là ở diễn viên kiểu họ ăn mặc đẹp rồi kiểu đi sự kiện thứ lấp lánh, kiểu nghĩ là trông nó có vẻ dễ dàng ấy, nhưng thực ra là một nghề mà giống như kiểu lao động ấy, tức là kiểu dùng rất là nhiều sức. Và cái thời gian mà chờ đợi giữa các cảnh quay, set đèn rồi di chuyển, nói chung em có những lần đi quay phim giày dép bị ướt chẳng hạn, xong cứ phải đi cái đôi giày đấy để quay, xong rồi bị kiến đốt hay là bị say sóng, say sóng rồi đủ các thứ. Nó là đòi hỏi rất là nhiều thể lực với cả sức khỏe. Nhiều khi là vất vả hơn mình hình dung rất là nhiều. Nhưng mà thì mình tưởng cái khó nhất là cái vào vai, cái việc là mình trở thành một ai đấy và mình phải có tất cả những cái, mình phải thật với cái vai đấy. Vâng, thì đấy cũng là một thử thách. Em mới chỉ đang nói về khía cạnh thể lực thôi.
Còn về cái gọi là cái craft, cái nghề diễn thì nó lại còn rất là nhiều lớp, nhiều cái trình độ, nhiều level để mình có thể học được nữa. Thì về cái chuyện kịch bản nó cũng là một cái thử thách. Tức là khi mà đọc một cái kịch bản xong mình phải suy nghĩ về nhân vật hay là phân tích những cái cảnh phim. Và ngày xưa thì em cảm giác là nhiều khi em đi đóng phim nó bị kiểu bản năng ấy. Tức là mình bị vứt vào một cái môi trường mà mình cũng không biết gì và mình cứ vừa làm vừa học. Thì như thế thì học rất là nhanh, nhưng mà nó sẽ phải trả giá bằng cái việc là mình chỉ có thể nhìn được những cái gọi là khuyết điểm hay là những cái mình làm sai sau khi mà nó đã thành sản phẩm rồi. Tại vì nhiều khi trong cái lúc quay thì mình, tất nhiên là mình đã làm hết cái sức của mình lúc đấy, nhưng mà khi mà mình xem lại, mình được nhìn lại nó ở trong một cái phim với tất cả những cái cảnh cắt ra thì mình mới hiểu được là cái đoạn đấy có thể mình phải làm khác đi, thì lại phải rút kinh nghiệm đến tận phim sau. Tức là sau mỗi một phim thì mình mới tiến bộ được, chứ mình không thể tiến bộ cái lúc mà mình đang làm được. Theo em là thế. Đấy cũng là một cái khó. Trong 5 phim mà Mimi đã vào vai thì cái vai nào là khổ nhất cho bạn? Khi mà trong 5 phim đấy thì có khoảng 3 phim là em cảm giác là đòi hỏi về có một phim shoot là em làm với anh Việt Max này. Thì cái phim đấy thì về diễn xuất thì em không nghĩ là có cái gì nó quá khó khăn cả, nhưng mà về yếu tố thể lực, tại vì là lúc ấy đá bóng kiểu ngày nào cũng 6 giờ sáng có mặt trên sân, rồi nắng rồi mưa cũng quay, chạy đi chạy lại cả ngày. Nhưng mà đợt đấy chính ra sau cái thời gian quay phim nó rất là khỏe. Còn cái phim siêu trộm là một phim mà khá là vất vả, đi nhiều nơi, xong rồi cái đấy là khó nhất với em. Phim đấy là khó nhất với em tại vì là nó là phim đầu tiên. Lúc đấy là mình kiểu rất là non, và nhiều khi lúc mà lên set còn đang hồi hộp ấy, khi đông người quá nhiều khi cứng đờ người, không biết phải làm gì. Đấy là cái phim đầu tiên. Còn Anh Thành Ngôi Sao thì chắc mọi người nhìn trên phim đủ thấy là em bị quần như nào về tất cả các cảnh. Có một cái cảnh là em phải đóng chết đuối, và lúc đấy là em rất là sợ, tại vì là em sợ là khi mà em ra giữa biển đấy mà em chết đuối thật ấy, thì mọi người có khi lại nghĩ là em đang diễn đang rất vào vai rồi. Em lúc ấy cũng không có đồ bảo vệ, không bảo hộ gì cả, thì mình phải ra sâu giữa biển, xong có một cái thuyền cách đấy khoảng tầm 20 mét thì là sẽ có người hô loa và em là cắt hay là diễn. Thì anh cũng nói luôn với em là này, em đóng thì nhưng mà tự lo cho em nhé. Ý là nếu mà có vấn đề gì thì em tự cắt. Thì em mới nghĩ cái trò ra hiệu ấy là ví dụ như em giơ cái ngón tay theo một cái kiểu gì đấy, tức là em đang gặp vấn đề thật, thì mọi người cứu. Thì nói chung là quay, và khi mà mình đi ra giữa biển ấy thì ngoài cái chuyện là em biết bơi, nhưng mà ngoài cái chuyện biết bơi ra thì lúc đấy mình còn bị say sóng nữa. Tức là khi mà chị ở trên thuyền để chuẩn bị cảnh quay thì nó bấp bênh chứ nó không bình thường. Lúc mà mình ra giữa biển thế là trong đầu mình đã đang say rồi, và mình phải xuống dưới nước và mình giả vờ ngộp nước, thì lúc đấy nó rất là khó. Và em chỉ quay được đúng một lúc. Và bình thường em là một người mà không bao giờ có mệt hay là làm bất kỳ điều gì em cũng luôn luôn yêu cầu quay lại nếu mà em chưa hài lòng. Nhưng mà chỉ có riêng cái take đấy là em cảm thấy là em không quay tiếp được. Và em cứ bám chặt vào cái miếng gỗ. Lúc mà em nghĩ là em bám vào đấy và em nói là hôm nay em không quay được. Chứ đấy là lần đầu tiên. Còn trong tất cả các phim khác thì mọi thứ cũng bình thường. Em thấy bình thường. Nhưng em xem lại thì em có thấy hài lòng không? Khi xem lại thì thực ra nó cũng không nó cũng không được lên hình nhiều lắm ấy. Tức là em quẫy cả buổi thế nhưng mà lên chỉ được khoảng 5 giây ấy. Thì đấy nếu em quẫy dài hơn có thể em sẽ lên dài hơn, em có nghĩ thế không? Em quẫy rất lâu, em quẫy về tầm nửa phút, một phút ấy. Nhưng mà lên hình nó chỉ được đấy, mấy giây thôi. Thì đấy là những cái mà có thể link lại với cái câu hỏi trước là những cái nỗi khổ hay là cái vất vả mà mọi người không nhìn thấy. Tức là đôi khi mình làm rất là lâu một cái shot hay là một cái cảnh mình quay trong một thời gian rất lâu, nhưng mà lên hình thì chỉ được một tí thôi. Và nhiều khi mọi người không để ý.
Rồi, thế di chuyển sang cái chức năng còn lại của em, cái chuyện vẽ với em, thì cái khổ nhất là gì? Chị chỉ nhớ là trong cái video khá là gần đây về cái việc là Huy My có chia sẻ là hãy vẽ như một đứa trẻ. Bởi vì là bạn ấy cũng, trong cái video đấy thì bạn ấy stuck đúng không? Bạn ấy không có thể sáng tác được. Sau đó thì bố có chia sẻ một cái hình mà Thành 5 tuổi vẽ cũng rất là đẹp. Và sau đó Mimi cũng làm một cái video khá là hay, tức là bạn ấy vẽ lại cái hình đó với có màu sắc bằng sơn dầu. Thì nếu mà con đường họa sĩ là một cái con đường nó lâu dài, mà thực tế là em cũng đi học từ rất là sớm đúng không? Cái khổ nhất của nghề đấy là gì? Về nghề họa sĩ thì em học ở trong trường cũng lâu, nhưng mà khi mà bước ra ngoài trường ấy thì cái trải nghiệm của em với cái nghề họa sĩ nó không được dài, và em thực sự là đã mất rất là nhiều năm không hề động đến cây bút, chắc mất khoảng hơn 4 năm, cho đến khoảng 2 năm trở lại đây em mới thực sự em quay lại, cũng vì hoàn cảnh nữa, vì dịch này rồi rất là nhiều thứ. Và em mới nhận ra một cái điều quan trọng đối với em, đấy là vẽ nó làm cho mình bình thường trở lại. Khi mà mình đang rất là kiểu hỗn độn ở trong tâm trạng ấy, hay là trong đầu mình có rất là nhiều việc khúc mắc hay những cái mà mình không thể giải quyết ngay được, thì khi mà vẽ cảm giác như là nó gỡ cho mình một chút. Còn cái khó khăn trong nghề thì em nghĩ là cũng là về ý tưởng. Tại vì là để mà mình chọn ra một cái nội dung và một cái bức vẽ, mà mỗi lần vẽ mình cũng phải tốn rất nhiều thời gian nhé. Cho nên là khi mà mình chọn ra được một cái nội dung hay một ý tưởng mà mình thích thì mình sẽ vẽ liên tục và mình quên hết tất cả các thứ khác. Còn khi mà không có ý tưởng thì mình lại dễ kiểu làm những việc khác, còn mình không có sự tập trung. Em khi mà giả sử như là em bắt đầu nghề vẽ rồi theo nghề, em có chịu cái áp lực từ phía bố em không? Vì bố em là một người rất là gạo cội, 30 năm trong nghề. Nếu mà theo cái thống kê của hai bố con trong cái video thì là vẽ đến khoảng 1.600, gần 2.000 bức tranh. Ở gần một cái người mà vẽ nhiều, vẽ liên tục như vậy, em có cảm giác là thôi tôi làm nghề khác? Thì đấy, thực ra đấy là một trong những cái lý do mà ngày xưa em không bao giờ nghĩ là em sẽ trở thành họa sĩ. Tại vì là nhà em có rất nhiều họa sĩ cơ, không phải riêng bố em mà cả chú em cũng là họa sĩ. Và ông em cũng vẽ, và mẹ em cũng là họa sĩ. Thì lúc bé em chỉ biết là em vẽ rất nhiều và em thích vẽ hơn bất cứ thứ gì khác. Nhưng mà sau khi em lớn hơn một chút, em biết chơi game, mọi thứ nó giãn ra. Thế xong đến lúc mà em đi học thì em lại quay lại vẽ. Em vẽ rất nhiều, cho đến khi mà em lại biết edit video thì em luôn luôn như kiểu là bị một cái gì đấy nó phân tán, và em cứ đi đường vòng. Thế xong đến tận 2 năm vừa rồi thì em mới nhận ra là nó lại đi đúng một vòng, quay lại từ đầu. Thì nãy chị hỏi gì nhỉ? Nó đi đúng một đường vòng thì nó quay về cái câu hỏi là cái áp lực thôi. Áp lực, đúng rồi. Thì với bố em thì đúng là kiểu vẽ rất là nhiều và lao động một cách điên cuồng luôn ấy. Tức là khi mà em ở nhà nhé, ví dụ như ngay bây giờ thì có thể là bố em vẫn đang ngủ, nhưng mà khoảng từ 9 giờ trở đi thì em chắc chắn là bố em đang ở trên xưởng. Em không cần về nhà em biết là bố em đang trên đấy vẽ. Thì khi mà ở cùng, đợt vừa rồi ở cùng thì nói chung cũng áp lực. Tại vì em cứ đang ngồi chơi, bố em sẽ kiểu mày không vẽ đi à? Kiểu như kiểu nhắc mình là phải hoạt động ấy. Nhưng mà em thì khi mà bị nhắc thế là em hoàn toàn em không muốn vẽ nữa. Tức là em rất là thích khi mà tự mình lên, mình có không gian riêng của mình vẽ. Còn khi mà biết là phải vẽ thì mình lại tự nhiên mình đặt nó là một việc mình phải làm, chứ không phải là một cái mình muốn làm. Đây chỉ là một sự biện hộ thôi. Đây chính là một chủ đề trong video em đã làm về con lười. Đấy là một sự lười thôi. Còn thì mình nghĩ là những cái người gọi là càng làm việc lâu trong ngành ấy
thì cái gọi là sức mạnh lớn nhất, bí quyết lớn nhất của họ đấy là kỷ luật. Vâng. Tức là ngày nào cũng, thực ra thì mình có cái cơ hội phỏng vấn những người mà họ làm sâu ở trong ngành, thì mình chỉ thấy là nhiều khi mình giỏi một cái nghề nào đấy bởi vì mình làm nhiều năm mà lại còn làm đều đặn mỗi ngày. Vâng. Thì một cái câu của anh Đặng Hoàng Giang cũng nói trong chương trình này, đấy là thực ra kể cả viết văn hay là sáng tạo, nó chỉ là việc mình chơi tennis, mình phải tập mỗi ngày thì mình mới có thể giỏi được. Vâng. Thì quay về câu chuyện đấy. Thế nhưng mà cũng trong cái video thì bố có nói là bố sẽ thích thành họa sĩ hơn là thành diễn viên, đúng không? Em có khi mà nghe những cái câu trả lời kiểu như vậy á, hay là em có biết rõ một cái kỳ vọng của gia đình dành cho mình ấy, nó có bao giờ ảnh hưởng đến những quyết định của em không? Thực ra thì trong cái video mà chị vừa nói thì khi em hỏi câu đấy là em biết câu trả lời. Tại vì đây không phải lần đầu em nói như thế, mà trước đấy còn rất nhiều lần cơ. Tức là khi mà em hồi đấy mới đóng phim đầu tiên, xong rồi bố em đón em từ sân bay về nhà, là rất là lâu em còn mới gặp nhau, mà bố em còn nói là đại ý là nghề diễn viên thì nó sẽ không bền, ý là nó nhiều khó khăn, khá là về làm họa sĩ tiếp. Đấy, thì nhưng mà cái hôm mà công chiếu phim ấy thì lại thấy có vẻ rất là vui. Bắt mọi người trong nhà ra chụp ảnh với cả poster. Các thứ trông có vẻ cũng vui. Nhưng mà em hiểu là bố em thích điều gì nhất, nhưng mà nó lại làm chính điều đấy nhiều khi nó lại làm em cảm giác là em muốn thử một cái gì đấy riêng cho mình chẳng hạn. Như cái câu hỏi lúc trước chị hỏi là áp lực không ấy, thì hồi mà em mới đi học đấy, cái lúc mà em định chọn trường phim ấy, cũng chính là bố em là người khuyên em là nên theo hội họa hơn. Xong rồi cũng không phải là cấm em, nhưng mà là phân tích theo cái kiểu làm em bị chùn bước ấy. Kiểu là phân tích theo kiểu là con vẽ từ xưa đến giờ rồi, cũng là có năng khiếu. Rồi vào trường phim thì thứ nhất là bây giờ về sau này cũng công việc sẽ phụ thuộc vào rất là nhiều người, nhiều yếu tố khác nhau, rồi bố mẹ không quen ai trong ngành phim thì cũng không có thể hỗ trợ gì được. Cái kiểu lúc đấy em tầm 17 18 tuổi cũng dễ xuôi. Xong lúc đấy làm một cái portfolio xong rồi nộp vào trường, thì lúc mà vào trường rồi thì đấy em cũng không muốn học hội họa truyền thống mà em lại muốn học theo ngành khác. Nhưng mà khi mà được trải nghiệm học cái hội họa theo kiểu truyền thống, nói chung là em rất thích cái chương trình học của painting, thì lúc đấy em mới thực sự thay đổi là vào nghề này. Em không bao giờ nghĩ là em sẽ học painting đâu. Cái câu chuyện của Huy My vừa nói thì mình nghĩ là tất cả mọi người, nếu mà nhất là khi bạn trẻ, thì đều có thể cảm thấy liên hệ được. Bởi vì bố mẹ mình thì hay vẽ ra những cái con đường. Thực ra người lớn, người đi trước như vậy, chúng ta sẽ nhìn thấy cái con đường đấy. Nhất là đấy là con đường mà mình biết nữa, thì nó sẽ rất là rõ ràng. Và khi mình yêu thương con cái mình thì mình sẽ có cái xu hướng là mình phải nên hướng dẫn đi vào cái con đường đấy chứ. Và người trẻ sẽ luôn trong cái hành trình mà tìm cái bản dạng của mình, sẽ luôn có cái va đập với lại các cái thế hệ trước, đúng không? Thế cái điều bạn nhận ra sau khi vừa làm được những cái điều riêng của mình, nhưng mà cũng vừa có động chạm và bằng cách nào đó thì cũng có liên đới với bố mẹ, làm thế nào để không phải ai cũng có thể đi được vài con đường như là Huy My đã đi? Nhưng mà em nghĩ là đi vài con đường chưa chắc đã là cái điều tốt nhất. Tại vì ngày xưa thì người ta hay nói là kiểu chỉ giỏi được một nghề ấy. Một nghề. Thì em cũng ý thức cái điều đấy, nhưng mà em cũng nhìn xung quanh và thấy rất là nhiều người làm được rất là nhiều thứ khác nhau. Thì em nghĩ là cuối cùng thực ra thì mình chỉ có thể chọn 2 thôi, chứ nếu mà 3 thì có lẽ là hơi nhiều. Nhưng mà em vẫn tin vào một cái khả năng của việc là người trẻ vẫn có thể chọn một cái việc mình thích, nhưng vẫn có thể cùng đồng hành với cái con đường mà người lớn đã chọn cho mình. Cái đấy thì thực ra là cũng khó. Ví dụ như em thấy trong trường hợp của em thì là may này, tại vì là mỹ thuật hay gì đấy thì dù gì nó vẫn có một chút sự liên quan và nó có thể bổ trợ cho cái công việc em làm.
Chứ nếu ví dụ như bố mẹ em muốn em làm bác sĩ chẳng hạn thì chắc là nó sẽ rất là khác. Hoặc là ví dụ nếu em đóng phim em chỉ đóng được vai bác sĩ chẳng hạn. Chị thì không nghĩ là mọi chuyện nó phải gọi là cách xa thế đâu. Theo tâm lý học nhá, thì nó có 4 giai đoạn mà một con người trưởng thành sẽ phải trải qua. Sẽ có những người rất là may mắn là ngay lập tức là chúng ta đã tìm được cái bến đỗ, ngay là mình, ví dụ người này người kia, ví dụ như công việc nhà em là họa sĩ chẳng hạn, thì sẽ có những cái người mà ngay từ lúc còn trẻ đã biết rằng là tôi muốn trở thành họa sĩ, cộng với việc là lợi thế của tôi là gia đình tôi có rất là nhiều người làm nghề này, tôi chọn con đường này, đúng không? Đấy là cái giai đoạn gọi như là cái giai đoạn mà gần như là đã gặt hái được thành công rồi. Nhưng còn cái 3 cái giai đoạn còn lại là tôi nhất quyết không làm cái nghề này của nhà tôi, và tôi cũng chưa biết tôi làm nghề gì, nhưng mà tôi nhất quyết là không, đúng không? Thì đấy là một giai đoạn. Cái giai đoạn thứ hai đấy, giai đoạn là hãy cho tôi thử đi một vài con đường khác nữa. Đấy. Xong cái giai đoạn mà thứ 3 nữa là tôi sau khi thử hết rồi thì tôi sẽ bắt đầu học cái nghề họa sĩ này xem là có ổn không. Đấy, và cái giai đoạn cuối cùng mới là ok, confirm đây là đường tôi đi. Đấy thì chúng ta sẽ, những cái giai đoạn này trong cuộc đời chúng ta nó sẽ có nhiều cái, mỗi người sẽ lựa chọn một con đường khác nhau, đúng không? Bạn ở cái thời điểm này thì là kiểu gì? Em cũng đang không biết là mình ở trong giai đoạn nào. Tại vì nếu mà theo như cái sơ đồ chị nói thì là em là hơi ngược hơn. Là đang là từ gia đình nhá, là cùng là họa sĩ nhá, thì em lại đi học trước. Là em biết nó như nào rồi, và sau đấy thì em lại muốn thử một cái gì đấy khác. Một trong những lý do ấy cũng là vì là cái nghề họa sĩ nó là một cái nghề nó rất là tĩnh. Nhiều khi là mình dành rất nhiều thời gian với bản thân và với cái tranh của mình. Tức là mình cứ ở trong studio và mình vẽ. Và đôi khi là mình không cần phải, theo như em ấy thì em không thích giao tiếp nhiều khi mà đang ở trong studio. Thì hồi đấy thì em lại nghĩ là nó là một cái cảm giác nó hơi bị lặp đi lặp lại. Nó ở trong một cái không gian như thế. Em muốn ra ngoài, em muốn đấy là như kiểu làm phim hay là làm YouTube, đi quay với bạn bè. Nhưng mà sau một thời gian thì tự nhiên em lại cảm nhận ra được, tức là có thể đến cái tuổi hồi trước em suy nghĩ khác, nhưng mà đến tuổi này thì tự nhiên em đôi khi lại thích cái cảm giác đấy. Với cả có một thời gian vừa rồi là cũng phải ở nhà 4-5 tháng liên tục, nên là cũng phải quen với cái cảm giác đấy. Thì tự nhiên mình nhận ra là nó cũng không tệ. Thì các phiên bản của em trong các nghề thì có khác nhau không? Nếu mà một Huy My ở trong lúc mà đang ngồi vẽ thì nó khác với cái lúc em trên trường quay, hay nó khác với cái lúc mà em độc thoại trên vlog như nào? Nếu mà để đánh giá một cách công bằng nhất đến thời điểm này thì trong số 3 điều mà chị vừa nói thì chỉ có 2 điều là cho em cảm giác là em hoàn toàn tự tin khi mà em ở đấy. Đấy là làm YouTube và vẽ. Còn khi em ở trên phim trường, nhiều khi em vẫn có cái cảm giác là hơi bị lạc. Kiểu như mình vẫn có những cái lúc mình không tự tin. Và cái thời gian đấy là kéo dài lâu phết. Cho đến khoảng độ vài phim gần đây thì em nghĩ là em bắt đầu em quen về cái việc là em biết phân tích rồi, hay là mình phải làm gì, hay là tiết kiệm năng lượng ở đoạn nào. Nhưng mà trước đấy thì em luôn cảm giác là mình không tự tin khi ở đây. Mình rất là thích và mình sẽ cố hết sức, nhưng mà cái sự tự tin của mình nó thấp, nó không cao bằng 2 cái công việc kia. Nó có liên quan đến sự kiểm soát không? Bởi vì 2 cái nghề kia đều là một dạng nghệ sĩ, artist, đúng không? Là mình thậm chí Huy My với những cái lứa YouTuber đầu thì mình rất thích, bởi vì họ là one man show, làm hết, dựng luôn tất cả các thứ đã. Đằng sau lố nha lố nhố, những các cảnh giày dép, túi ni lông đó. Và nó thành một cái style của các bạn YouTuber đời đầu. Tại vì bây giờ YouTuber sau này các bạn sẽ có team nhá. Các bạn ấy sẽ thậm chí là ví dụ như làm những cái kiểu như là travel vlog chẳng hạn, là mọi người cũng có team, kiểu đi hoành tráng, đúng không? Flycam các kiểu. Nhưng mà cái thời đời đầu là one man show. Đấy thì quay về cái câu chuyện là có phải vì em muốn kiểm soát cho nên lúc mà trên một cái trường quay hay là một cái gì nó đòi hỏi cái scale nó lớn hơn một chút ấy, thì em hơi không tự tin không? Vâng, đấy cũng là một phần. Tại vì là khi mà mình làm YouTube hay là khi mình vẽ, đúng kiểu mình vẽ mình có thể vẽ sai, mình sửa.
hoặc là mình có thể đè lên mình vẽ kiểu khác, hoặc là dựng clip cũng thế. Nhưng mà khi mà quay phim thì mình phải biết cách phối hợp với đồng đội của mình, rồi làm việc trong một nhóm. Và mình đúng là không kiểm soát được gì thật. Tại vì đôi khi có những cái scene hay những cái take mình quay, mình cảm giác là mình rất là thích cái take đấy khi mình quay, nhưng mà khi mà lên phim mình không thấy nó đâu. Tại vì là có thể nhiều lý do, ánh sáng hay là kỹ thuật, hoặc là thậm chí là bạn diễn kiểu đạo diễn sẽ chọn cái take khác mà không phải cái take mình thích. Thì đấy là mình không có sự kiểm soát, và mình phải học cách tin tưởng và gọi là làm việc nhóm hiệu quả. Còn cái kia thì mình kiểm soát hoàn toàn, nên mình đấy cũng là một lý do. Sao nghe giọng em như một diễn viên sắp bỏ nghề vậy? Em không nghĩ là em sẽ bỏ nghề diễn viên đâu, ít nhất là không phải bây giờ. Thế cái điều em thích nhất là gì? Em kiểu siêu sung sướng khi ở trên trường quay là gì? Điều em thích nhất khi ở trên trường quay á, đấy là khi mà em có một cái take kiểu hoàn hảo đối với em. Tức là khi mà mình tất nhiên mình sẽ có sự chuẩn bị rồi, nhiều khi là cảm xúc hay là các thứ đấy nữa, nhưng mà khi mà tự nhiên mình đạt được điều đấy, khi mình có sự tập trung và mình đạt được cái điều đấy và mình quay xong cảm giác là wow, mình cũng là diễn viên ấy chứ, kiểu cảm giác đấy thích. Thế cái sướng đấy là nó đạt được trong những cảnh nào rồi? Có một lần là em phải lần đầu tiên là em phải diễn cảnh khóc. Thì thực ra đối với diễn viên thì mọi người em nghĩ là người bên ngoài thì cứ hay kiểu nghĩ là kiểu cứ phải khóc là mới là kiểu biết diễn các thứ ấy. Nhưng em thì em không tin điều đấy, tại vì nhiều khi có những cái cảnh mà nó không phải khóc nhưng mà nó còn khó hơn rất là nhiều. Nhưng mà lần đầu tiên mà em diễn cảnh khóc thì em cũng thấy rất là ngạc nhiên, tại vì lúc đấy em còn không định khóc, nhưng mà là vì cách mà anh Hàm anh ấy điều khiển em lúc mà máy quay tắt đến lúc mà bật lên. Lần đầu tiên điều đấy xảy ra, nó là một cái cảm giác rất là lạ. Còn đến về sau này thì là khi mà anh Hàm thì anh yêu cầu điều đấy như kiểu robot ấy. Tức là kiểu anh ấy biết là mình có thể làm được và anh ấy sẽ cho em thời gian riêng để tập trung. Em thích nhất cái cảm giác khi mà trong cái phim Anh Thầy Ngôi Sao ấy, khi mà cái ngày hôm đấy là có những cái cảnh khá là nặng về tâm lý, thì bản thân em hơi hồi hộp và em có sự chuẩn bị kỹ hơn những hôm khác. Thì khi quay rất là trơn tru. Em quay đúng 2 take. Một take trước mặt, một take ngang, xong. Trong khi là mọi người có thể, em nghĩ là nhiều người trong đoàn cũng nghĩ là có thể sẽ phải ở đây cả ngày để quay xong hai cái shot đấy. Nhưng mà xong có người ra nói với em là kiểu không ngờ anh làm em khóc. Thì đấy là những cảm giác kiểu phê mà chỉ trong nghề đấy mới có. Thế thường thôi cứ gọi như là chị là người ngoài nhá, chị cũng chưa được đóng phim, chị được đóng phim rồi nhưng mà nói chung là chị đóng phim rồi, nhưng mà chị đóng vai chị đang ngồi dẫn chương trình nên nó rất là dễ với chị. Thì ví dụ một cái vai mà nó không phải là mình và lại cần phải đẩy đến đấy một dạng gọi là cảm xúc nó khó hơn một chút, như là mình phải rơi nước mắt, lúc đấy điều gì diễn ra trong đầu của người diễn viên? Làm sao để khóc? Nghĩ đến những ký ức đau buồn. Em thì em sẽ tìm những cái cảm xúc của mình từng có nó giống như thế. Khi mà em phải, đấy là những tại vì em không nghĩ là em có thể tưởng tượng ra một cái điều mà em chưa từng trải qua, hay là em nhìn vào người đấy và em tưởng tượng là họ bị làm sao hay là gì để em có cảm xúc. Nhưng mà em sẽ tìm những cái gì đấy nó tương tự, kiểu như là mình đã từng trải qua, hoặc là mình biết một cái cảm giác đấy nó là như nào ấy. Thì mình sẽ cố gắng đào nó lại. Và khi mà mình tập trung như thế, có thể mình sẽ nghe một cái bài nhạc nào đấy mà mình cảm thấy nó mang lại cho mình cái cảm xúc đấy. Thế cho chị tò mò, Huy My là người lúc nào trông hớn hở, vui vẻ, lạc quan. Lúc nào trong cuộc đời là lúc em đau buồn nhất? Trong cuộc sống thì em nghĩ là sẽ luôn luôn có những cái khoảnh khắc như thế. Ví dụ như khi
mình mất một người thân trong gia đình này, hoặc là khi mình mất một người bạn một cách kiểu đột ngột, thì đối với em là đấy là những cái cảm xúc buồn nhất. Còn trong cuộc sống hàng ngày thì đôi khi cũng có rồi chuyện tình cảm này kia, nhưng mà mình cũng đầy đủ cảm xúc mà, mình có phải là kiểu robot hay gì đâu. Nhưng mà em thì em sẽ thích khi mà mình ra ngoài, cái mà mình thích gây ảnh hưởng đến người khác là tiếng cười nhiều hơn là với những cái chuyện đấy. Còn những cái chuyện đấy có thể mình sẽ để dành với những người bạn thân hơn khi mình uống, hay là mình thường sẽ. Nhưng mà em ấy thì khi mà có những cái chuyện mà rất là buồn và em không gọi là không gì nhỉ, không tiêu hóa nó được ngay ấy, thì em sẽ thích ở một mình hơn. Khi mà em xong cái cảm giác đấy rồi, khoảng độ 1 ngày hay 2 ngày rồi, thì lúc đấy em mới sẵn sàng ra ngoài gặp những người khác. Rồi bây giờ nói đến một cái chướng ngại vật mà mình đã nhắc đến trước đó, là cái đà. Khi mà mất đà, em làm 2020 có 2 cái video, xong đến bây giờ thì làm lại với một cái series, vừa có phỏng vấn bố này, vừa làm một cái series thích thú này. Cái tên này cũng rất là hay, thích con thú ấy mọi người. Lúc đầu thì mình nghe kiểu làm series thích thú, nghe chả có gì thích thú cả, nhưng mà khi hiểu cái format của nó thì mình thấy rất là hấp dẫn, thú vị. Em có sợ mình flop không? Em nghĩ là em flop rồi ấy. Nhưng trước đó em có sợ không? Và khi nó xảy ra thì như thế nào? Thực ra thì để mà nói về một người làm content up lên trên mạng mà nói là tôi không quan tâm đến view ấy, thì em nghĩ là hơi điêu, có thể là nói dối. Tại vì là nhất là với một người mà đã quen với rất là nhiều, em up lên một clip trung bình ngày xưa cũng phải tầm hàng trăm nghìn view, thậm chí là 1 triệu. Thì khi mà mình không được cái con số đấy thì đầu tiên cảm giác của mình là buồn. Nhưng mà buồn không phải là vì là nó ít view, mà là buồn là vì mình là người làm video ấy, thì mình luôn luôn cảm giác là tất cả những cái gì hay nhất mình sẽ dồn vào nó, và mình làm nó một cách rất là nhiều công sức, mình đầu tư thời gian vào đấy, và mình muốn nhiều người được thấy cái điều đấy. Thế thôi. Còn cái chuyện ít view thì em đã xác định từ đầu rồi, tại vì là nó cũng hơi khó. Thứ nhất là về động vật, chứ nó không phải về con người hay về xã hội. Nếu mà nói về những cái topic xã hội thì có lẽ là mọi người sẽ chú ý hơn. Nhưng mà em thì em không nghĩ đấy là thế mạnh của em lắm. Tại vì bản thân em ấy cũng không phải là một người quá quan tâm đến những cái vấn đề bên ngoài, trừ khi nó là cái vấn đề gì nó rất là hot hoặc mình phải biết thôi. Còn bình thường ra thì mình cũng không hay để ý những cái chuyện xã hội để mình có thể update. Và sợ nhất là khi mà mình đã động đến những cái vấn đề xã hội rồi mà mình lại không tìm hiểu kỹ, mà mình lại hay theo cái kiểu đùa đấy, mình nói những cái điều gì đấy nó chưa tìm hiểu kỹ, nó có thể gây ra những cái mà mình không lường trước được. Thì cái em nói là cái dạy đạo lý ấy đúng không? Em hay... Vâng, em cũng không tin vào cái chuyện em không hiểu tại sao ngày xưa nhiều người cũng hay nói là em dạy đạo lý, mà em thề video của em là không có một cái đạo lý gì luôn ấy. Em không hiểu tìm đạo lý gì ở trong này. Không, đạo lý là một loại đạo lý em không biết à? Ok, em sai. Nhưng mà về cái series đấy thì từ đầu em đã xác định là nó sẽ không nhiều view. Không sao cả, nhưng mà em muốn tìm những cái người mà cùng cái sở thích đấy. Tức là em biết là nó sẽ liên quan đến tranh và động vật, thì em muốn tìm những bạn nào, người xem nào mà vẫn thứ nhất là vẫn theo dõi mình từ xưa này, với cả thứ hai là có thể tìm được thêm những người nào mà cùng cái gu khi mà em làm video. Cái chướng ngại vật mà gọi là sợ flop đó, nó có xảy ra với tất cả mọi người không? Khi mà mọi người, hoặc là YouTuber cái thời đó, không phải mỗi Huy My, nhưng mà ví dụ như là chị thấy JV đúng không? Cũng là người mà ngưng, xong rồi cũng có một cái thay đổi rất là extreme, tức là phải xóa hết video cơ, xong rồi lại làm lại video đúng không? Thì cái này chị cũng hỏi Việt ở trong cái chương trình Have a Sip, nếu mà mọi người đã theo dõi rồi. Thì cái việc bắt đầu lại và làm lại á, nó có là một cái kiểu hơi mẫu số chung không? Là mình sẽ đều ai rồi cũng sẽ phải gặp cái chuyện đó.
Nếu mà phải xóa hết video thì em nghĩ là không. Tại vì thực ra cái chuyện Việt mà sẽ xóa hết video ấy, em biết từ trước khi ông ấy làm điều đấy khi khoảng 1 năm. Tức là anh ấy đã cũng có plan về điều đấy, và bọn em cũng có nói chuyện về cái chuyện đấy rồi. Thì em lúc đấy em cũng nói là sao việc gì phải xóa hết cái để đấy. Nhưng mà chắc là anh ấy sẽ có kế hoạch, plan riêng hay cách thực hiện riêng. Như em thì em thấy cái chuyện bắt đầu lại đấy bọn em có, tại vì bọn em có một nhóm chơi với nhau, kể cả bạn Phở gì đấy đúng không? Tức là các bạn đều là những người mà nổi lên là làm YouTube. Khi bọn em trò chuyện với nhau, bọn em có ngại và có sợ bắt đầu không? Bắt đầu lại nhiều lúc bọn em nói về cái chuyện đấy, và kiểu tại vì tự nhiên cứ mang trong mình cái áp lực là nói như nào cho, tức là khi mình làm content như này, khi mà mình fail ấy, mình sẽ fail một cách công khai. Đấy là một cái mà em nghĩ là mọi người đều biết, cho nên là mọi người sợ nhìn thấy người khác nhận xét hơn là cái chuyện không dám thử. Và cái cảm giác ban đầu ấy thì nhiều khi là vì mình, đôi khi nhá, em là một người em không thích mạng xã hội. Nghe thì có vẻ rất là khó tin, tại vì là tất cả mọi thứ mình làm là đều trên mạng xã hội, nhưng mà thực ra cái thời lượng dùng mạng xã hội của em rất là ít. Đấy, cho nên khi mà tự nhiên mình lâu rồi mình quen được cái cảm giác mà không phải nhận một cái bình luận nào, kể cả tích cực hay tiêu cực, mà tự nhiên bây giờ nó lại có một luồng những cái nó mà mình phải để ý vào ấy, thì nó cũng là một cái dạng áp lực. Chưa nói là cái chuyện là sản phẩm mình làm như nào. Thì đấy cũng là một lý do mà em nghĩ là kiểu khi mà mình càng nghỉ lâu ấy, nếu mà những ai mà đang làm content creator mà xem podcast này cứ thử mà xem. Tức là thử ngừng hẳn 1 năm không tiếp nhận một cái thông tin gì, hay là sau 1 năm đấy quay lại, cảm giác nó khác khi mà mình làm liên tục. Nó khác. Nhưng nó có theo xu hướng detox được không? Tức là một cái năm mình nghỉ ấy, thì nó có giống như là khi mình ăn nhiều đồ nóng xong mình quyết định là mình detox, hay là ví dụ bản thân thì mình là quyết định mình ăn chay 4 tháng để xem là cái cơ thể mình nó lọc, nó nhẹ như thế nào. Thành ra bây giờ mình ăn lại mình cứ cảm giác như là nó cứ tội lỗi, hay nó cứ cảm giác người nó đục hơn. Đây là ví dụ là về, thì không hiểu là cái ngành content creator, bản thân mình là thì mình cũng là người làm content, nhưng mà mình làm có cảm giác thôi, mình chưa bao giờ ngừng. Lúc nào chị cũng là người làm liên tục đúng không? Trong vòng 10 mấy năm qua. Đấy, thì chị không biết là nếu mình có 1 năm nghỉ thì nó như thế nào? Nó có giống cảm giác detox không? Em nghĩ là nếu mà khi chị có 1 năm nghỉ, cảm giác đầu tiên sẽ là rất là thoải mái. Khi mà mình được tách ra hẳn và mình không phải lo là mình sẽ phải nghĩ cái gì, hay là mình sẽ phải post gì hôm nay. Đấy là cảm giác em thích nhất. Em ước gì là có một người kiểu lo cho em hết, là bây giờ đứng chụp. Tại vì tất cả các kênh mạng xã hội của em ấy, nếu mà làm content creator như em thì khác gì là kiểu tự giết. Tại vì là không đăng một cách thường xuyên. Em và Việt là y hệt nhau trong khoản đấy, là ngại đăng, lười đăng, và kiểu không thích update quá nhiều về cuộc sống của mình khi mà trên mạng xã hội. Nhưng mà ở thời này mà làm như thế thì không được. Tức là nếu mà muốn làm một cái người tạo content trên online mà làm như thế thì nó bị ngược. Em vừa nói là ước gì có một người làm hộ mình, nhưng mà như thế thì nó lại rơi vào cái trạng thái không kiểm soát được rồi. Vâng. Tức là ý là như kiểu là không phải là làm hộ mình tất cả, nhưng mà như kiểu nhắc cho mình ấy là khoảng tuần này không đăng gì rồi, bây giờ ra đây làm gì đấy. Nhưng mà em thì em đối với em, mạng xã hội là những cái lúc chia sẻ, lúc mà mình vui nhất. Ví dụ như có cái khoảnh khắc gì, hay có cái gì thực sự vui, hay mình thực sự muốn đăng thì lúc đấy mình mới đăng. Còn nếu mà phải đăng hàng ngày thì đối với em đấy là một cái việc rất là khó làm, và em vẫn chưa bao giờ làm được. Từ hồi em mới bắt đầu cho đến bây giờ là 9 năm. Mà trên Instagram của em là cái mạng xã hội em hoạt động nhiều nhất, nó chỉ có khoảng 1.000 mấy post. Tức là trung bình còn không được 9 năm đúng không? Thì là mỗi ngày một post thì phải là 1 năm là 365 post. Nhưng mà em mới được có 1.000 mấy trăm 9 năm.
Có một cái điều chị luôn thắc mắc khi mà chị phải gặp những người làm YouTube, mà những người làm YouTube lâu năm như em, ở một cái độ tuổi mình bắt đầu vào lúc độ tuổi mình trẻ. Thành năm nay là 29 tuổi, bắt đầu vào năm 20 tuổi. Những cái nghiên cứu về cái việc là cái giới trẻ dùng mạng xã hội hay là bản thân cái điện thoại smartphone nó làm thay đổi cả một cái thế hệ. Một cái thế giới ảo nó khiến cho con người ta mất cái kết nối với thế giới thật. Những cái này nó chỉ là những cái gọi là cáo buộc thôi nhá, đúng không? Là chúng ta chưa nhìn thấy kết quả. Đôi khi những cái này người ta phải nghiên cứu trong nhiều năm. Thành ra chị luôn tò mò cái việc là những người mà bước vào cái thế giới ảo này sớm và lúc độ tuổi đang trẻ. Trẻ thì mình chưa có rõ cái danh tính của mình vẫn đang tìm hiểu, đúng không? Chị không biết là nó có làm cho bọn em các cái giá trị thật ảo nó có bị lẫn lộn không? Và nó có bị làm khiến cho... Cái này nó là câu hỏi mở nhé. Chị không muốn... Thì mình cũng không muốn là người mà mình tuyên bố, tại mình không có một cái gọi là bằng chứng nào mà nó vững chắc. Các cái thế giới quan của mọi người nó có... Em có bao giờ đặt cho mình cái câu hỏi đấy không? Tức là những cái giá trị của mình nó ảo hơn nếu khi mà mình bước vào cái thế giới này nó sớm và làm lâu như vậy, và lại còn tiên phong. Những thứ sung sướng cũng đã hưởng rồi, những thứ khổ cũng đã trải qua rồi. Vâng. Thực ra là để trả lời câu hỏi của chị thì có chứ. Tại vì khi mà nó có làm thay đổi cái cách mình suy nghĩ, mà nhất là khi mà em bước vào nhé, không phải là 20 đâu, lúc đấy em 18, 19 ấy. Tức là em còn chưa có đủ nhận thức về những thứ xung quanh, nhưng mà chỉ biết là kiểu bây giờ mình tự nhiên mình cảm thấy mình cũng khá nổi tiếng, kiểu đi ra ngoài đường kiểu mọi người nhận ra, rồi kiểu con số trên mạng nó rất là nhiều khi nó cũng làm ảnh hưởng một chút đến cái suy nghĩ của mình lúc đấy. Đúng ra là mình nếu mà được chọn nhá, thì em sẽ chọn lúc mà kiểu sau này như tầm bây giờ này, thì em cảm giác là mình sẽ chín chắn hơn về cái chuyện đấy. Còn lúc đấy thực ra là em cũng chưa đủ ý thức. Tức là khi mình nhận được tất cả những cái đấy thì mình chỉ nghĩ là kiểu rất là vui, và mình cứ kiểu bừa phứa theo kiểu tự do. Mình cũng chả có một cái kế hoạch hay là một cái suy nghĩ gì cho mình để mình có sự chuẩn bị tốt hơn, hay là kiểu mình duy trì nó. Lúc đấy kiểu chỉ là kiểu tự nhiên thấy thích thôi. Mà em lại còn hơi ham vui nữa. Lúc đấy cũng chỉ mới 20, làm sao mà kiểu có thể nghĩ được như bây giờ còn chưa nghĩ được nữa là hồi đấy. Thì nó thế giới quan theo như câu hỏi của chị thì là như nào? Tức là ý của chị là gì? Đấy, em mà không làm sớm là em đã trả lời được câu hỏi đấy rồi. Không, thực ra là chị nghĩ là chị không có một cái câu hỏi cụ thể ở đây đâu. Nó chỉ là một cái, có những cái hơi cái băn khoăn trong đầu, mà thậm chí nó chưa phải là cái câu hỏi ấy. Tại vì là thấy mình là cái người rất là khác, đúng không? Là mình bắt đầu làm việc từ lúc phần báo in, chưa có internet. Điện thoại thì như thế này chứ không phải là như thế này. Nên là mình luôn luôn đi song song, và mình ở một cái thế là mình vừa là người cũ, mình hơi thủ thế, đúng không? Xong vừa một cái là tôi là một kiểu, đấy là một thế giới mới của tôi. Từ lúc mà thì mình làm cái show đầu tiên của mình là năm 2015. Bitches in Town là cái show đầu tiên. Nhưng mà lúc đấy mình đã tương đối là vào nghề, mình đã rất là vững, và mình biết là đây là YouTube này. Còn khi làm TV chắc chắn tôi không sẽ làm một cái thứ giống hệt này. Đấy, nhưng mà thành ra là cái suy nghĩ của chị luôn là ở một số các cái cuộc đời khác hay là một cái sự nghiệp khác ấy, mọi thứ nó trộn vào nhau, nó không có tách ra rõ ràng trắng đen như là mình có thể nhìn thấy. Nên là thực ra chị luôn tò mò, chứ còn chị cũng không có một cái câu hỏi cụ thể. Và thực ra nó cũng luôn khập khiễng nếu mình nói là nếu như là hồi đấy em chưa bắt đầu thì nó như thế nào, đúng không? Bởi vì thực tế thì nó đã bắt đầu như vậy. Vâng. Thì em chỉ nghĩ là nếu mà mình được những cái sự chú ý ban đầu đấy mà ở một cái thời điểm mà mình lớn hơn ấy, mình trưởng thành hơn, gọi là chín chắn hơn một tí, thì mình sẽ gọi là mình sẽ hòa trộn với nó, kiểu như mình sao hôm nay em không nghĩ ra được từ gì nhỉ? Tức là mình mình sử dụng nó thì nghe không đúng. Ý của em là gì? Thôi bỏ đi. Thế thì nó lại liên quan đến việc là hồi đó thành công sớm, em bị ảo tưởng.
Em nghĩ là có một chút, nhưng mà thực ra thì em lại được một cái là tính em không phải quá tự tin, thành ra là nó đủ cân bằng. Tức là em cảm giác là em là vốn là thực ra hơi nhút nhát, thì cái đấy nó làm cho em ở mức bình thường hoặc có thể ở vênh lên một tí thôi, nhưng mà nó không bị đến cái mức kiêu ngạo hay gì cả. Tại em không bao giờ cảm giác mình kiêu ngạo. Thế có điều gì mà em ước là mình đã biết sớm hơn không? Điều gì mà em ước biết sớm hơn đó? Nhiều điều em học được lắm. Và có một điều thì là mọi thứ nó sẽ không như thế mãi nếu mà mình không cố gắng, mình không lao động. Thì cái hồi mà lúc mà mới được chú ý đến như thế thì em cũng thích lắm, mà kiểu chỉ cảm giác là ôi kiểu xong việc rồi, đi chơi đi, kiểu rất là vui. Nhưng mà mình mới nhận ra là thực ra thì nó chỉ là một cái khoảnh khắc rất là nhỏ thôi, và nó cũng chưa là một cái gì để có thể kiểu đi cùng mình đến mãi sau này cả. Đấy. Nhưng lúc đấy em cũng chỉ 19 cho nên là cái đấy cũng là một ý rất là hay. Đấy là đôi khi mình giàu có ở một thời điểm, đúng không? Mình tưởng là mình sẽ giàu có suốt đời. Nhưng cái thứ tài sản đấy nó không vĩnh cửu. Thậm chí là đừng nói đến tiền còn mất giá, đúng không? Sau này còn Bitcoin rồi các thứ nữa. Cái giá trị của mình nó ở đâu? Nó nằm ở chỗ nào? Nó có đong đếm bằng là số lượng subscriber của mình, view của mình, hay nó đếm bằng cái gì? Mình mà nhìn số mình sẽ thấy có sự chênh lệch. Có thể Mimi thì làm đến mấy chục cái vlog, số lượng subscriber như thế này, nhưng đến nhảy sang phim lại xây dựng lại từ đầu. Một diễn viên có 5 vai thôi, đúng không? Rồi đến lúc họa sĩ thì lại là vẽ bao nhiêu tranh. Đấy, thì những cái đơn vị tiền tệ về sự giàu có này nó thay đổi trong mỗi, nó không có một cái vĩnh cửu. Chị nghĩ là quay về nghe nó hơi sến, nhưng mà đúng là chỉ có một cái giá trị tiền tệ duy nhất. Mình biết được, mình định giá được bản thân mình là cái gì, thì cái đấy có thể nó sẽ đi xa. Nhưng mà em còn cũng rất là trẻ, 29 tuổi. 28. Được rồi. Còn cái gì mà em chỉ chưa làm em có làm cái cột mốc 24. Em là một cái video về những cái điều mà em học được. Nó sẽ xoay quanh chuyện là em phải ngủ sớm hơn, em trân trọng những bữa cơm gia đình hơn, em trân trọng bạn bè hơn. Nếu bây giờ phải làm một cái video như vậy tổng kết, em nghĩ là em sẽ tổng kết cái gì? Nếu bây giờ mà phải làm video nói về tuổi 28, 29 hiện tại của em thì em lại học được thêm nhiều thứ nữa. Tức là tất cả những thứ em nói ở trong những cái video trước ấy thì nó đúng, nó không phải sai. Nhưng em nhận ra cho đến tuổi này ấy, là nó lý thuyết nhiều hơn. Tại vì đến tận vài năm sau em vẫn chưa làm được những cái điều mà thực sự mình đã rất muốn làm. Nhưng mà ở cái tuổi này thì em cảm giác như kiểu là nó quay lại đúng một vòng tròn ấy. Là em cảm giác như là em mới bắt đầu lại tất cả mọi thứ. Và lần này thì mình có sự chuẩn bị tốt hơn. Tức là kiểu nó Chị hiểu. Đấy. Đôi khi nó cũng ngắn gọn như vậy thôi, cũng không cần phải nhiều. Rồi, thế thì trong những năm tháng tiếp theo em nghĩ em sẽ trở thành ai? Mục đích em, con đường content creator kiêm vẽ tranh của em này, em sẽ trở thành ai? Em muốn làm gì? Đầu tiên thì chưa cần nói là chị nói là trong 5 năm tới. Em thì em không hay plan kiểu dài như thế. Thường thì em chỉ plan được trong 1 năm. Okay. Rồi bây giờ là tháng 11 của năm nay rồi. Em nghĩ là trong năm nay thì đầu tiên là em phải muốn trở thành một podcast host thật là tốt. Và em còn 10 tập để chứng minh điều đấy. Và sau đó thì có thể là em sẽ chắc chắn chứ không phải có thể là em sẽ quay trở lại vẽ và bắt đầu một cái series mới ở trên YouTube. Cái series này thì em đã có ý tưởng từ bây giờ rồi. Nhưng mà để mà khi mà nó thành hình giống như cái thích thú ấy thì sẽ còn lâu nữa. Tại vì là tính em cũng ngâm rất là nhiều và em edit rất là lâu.
Cho nên là đấy là dự định ngắn của em trong năm nay, là hoàn thành tốt vai trò podcast host này, vẽ và làm series mới là có liên quan nhé. Thì hai cái đấy sẽ là một. Thôi và em nghĩ là chỉ như thế thôi là cũng đủ chiếm mất một năm của em rồi. Thôi bay hơn một tí đi. Cái hình ảnh người đàn ông mà em nghĩ là em sẽ trở thành sẽ là ai? Có cái hình mẫu nào không? Hình mẫu nào ấy ạ? Em muốn trở thành ai trong tương lai? Đừng nói là em chưa ai hỏi em câu này. Đừng nói là em chưa bao giờ hỏi bản thân mình câu này. Tại vì là em cũng nhiều lúc có nghĩ đến cái hình mẫu mà mình sẽ trở thành, mình cố gắng tưởng tượng mình trong tương lai như nào ấy, nhưng mà kiểu cảm giác nó cứ nhoẹt, mình không rõ được cái. Ngày xưa thì em thường đặt cột mốc là 30 tuổi là em phải có ít nhất là có một cái gì đấy ở trong tay ấy, về sự nghiệp hay là về sự nghiệp. Thì hồi đấy là đối với phim thì em rất là muốn là mình có một cái phim mà được mọi người công nhận thôi. Em không nghĩ là em kiểu quá quan trọng về doanh thu hay là những cái bên ngoài, nhưng mà về một vai diễn mà mọi người công nhận là em làm tốt. Chỉ công nhận là em làm tốt thôi, còn không biết là những yếu tố bên cạnh thì em thực sự không để tâm lắm. Đến 30 tuổi em muốn có một bộ phim mà mọi người công nhận vai trò của em là diễn viên. Không nghĩ là em đi đóng phim chỉ để vào showbiz hay là một cái điều gì đấy mà thực ra nó không đúng với em. Thế trong những cái năm mà phim ảnh nó hơi chậm như là những cái năm nay ấy, em có định delay cái lịch 30 tuổi của mình lại không? Trong những cái trường hợp như năm vừa rồi thì em nghĩ là không ai muốn, với cả cũng không ai làm khác được ấy. Thì nếu mà xấu quá thì đẩy xuống 31. Rồi, ok. Thực ra thì cái cuộc trò chuyện của Thùy Minh với Huy My chúng tôi cũng gần cái thời gian gần đây, do là Huy My cũng đang host Have a Sip After Hours nên là cũng trò chuyện nhiều hơn thường lệ. Trước đó thì Thùy Minh với Huy My cũng không phải là hai người quen, nhưng mà cái hành trình mình cũng khá là vui bởi cái hành trình mà Huy My đóng phim ấy, thì Thùy Minh có phỏng vấn cái thời điểm đó. Cái thời điểm em nhớ là ghế đỏ. Đúng rồi. Cho phim siêu trộm đầu tiên, và bây giờ là cũng đã 5 phim trôi qua. Và cái cuộc trò chuyện hôm nay thì nó không chỉ là về một ai đấy làm một nghề gì đấy, nhất là những người mà làm nhiều nghề thì cũng hơi khó phỏng vấn. Nhưng mà thì mình nghĩ là cái chặng đường đi luôn là cái điều highlight trong chương trình Have a Sip. Ai cũng như vậy, ai cũng có một cái lúc mà mình ngây thơ, ngây ngô, mình trong veo, mình vừa bắt đầu. Và ai cũng sẽ có những cái cột mốc quan trọng. Nó không phải là cột mốc cuối cùng, nhưng mà cột mốc quan trọng về sự nghiệp của mình. Thì đi giữa cái điểm A, từ điểm A đến điểm B, nó sẽ có nhiều những cái trúc trắc. Mỗi người sẽ là một cái con đường rất là khác nhau. Nhưng mà quan trọng nhất là dám làm, dám thử, và dám tìm thấy bản thân mình ở trong con đường mình đã đi qua. Hôm nay thì cảm ơn Thành Phạm kiêm Huy My kiêm Have a Sip kiêm host của Have a Sip After Hours đã đến với Have a Sip bình thường. Cảm ơn vì cuộc trò chuyện ngày hôm nay. Bản thân em ở cuối em thấy thế nào? Em thấy cũng rất là vui với cả vì được nói về những cái điều mà bình thường có lẽ là em không bao giờ được nói ở bất cứ nơi nào khác, kể cả trên YouTube. Tại vì là muốn nói gì thì nói, nhưng mà khi mà mình tự bật lên nói về những điều này thì nó lại khác với khi mình được chia sẻ ra. Cho nên là cảm ơn chị hôm nay đã cho em là khách mời, mặc dù hơi muộn, tập 5 mấy rồi. Ok rồi, được rồi, đến cuối nó vẫn để xiên cho một câu rồi. Cảm ơn Huy My đã đến với Have a Sip. Thôi chia một cái. Yes. Cảm ơn tất cả các khán giả của Have a Sip đã cùng ngồi và lắng nghe cuộc trò chuyện của chúng tôi. Xin chào và hẹn gặp lại.